Hai mắt kịch chấm em xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thay chổi than của máy khoan 13 ly Hitachi, máy khoan DV13 VSS. Thì khi các bạn muốn thay chổi than thì bên tay cầm của máy và sau đuôi máy thì nó sẽ có 3 ốc. Thì các bạn chỉ cần mở 3 con ốc ra thì các bạn sẽ thấy được chổi than của máy nằm ở đâu. Và thì mình sẽ sử dụng con 12V của Hitachi để mở cho các bạn xem. Thì khi các bạn mở ra thì các bạn sẽ thấy được hai con chổi than của nó sẽ nằm hai bên cái ổ rớt, và ổ rớt của rotor sẽ nằm chính giữa ở đây để giúp cho động cơ máy hoạt động được. Thì các bạn chỉ cần nại lên và nó sẽ các bạn sẽ thấy rotor nó bung ra. Thì các bạn chỉ cần giật dây điện của nó ra, các bạn sẽ lấy được rotor ra luôn. Và khi các bạn gắn chổi than mới vào thì chỉ cần đè nó sát vào thì các bạn có thể gắn được cái dây điện vào lại như cũ. Và ở bên dưới thì các bạn cũng làm y như vậy. Thì khi các bạn lắp ráp xong rồi thì các bạn chỉ cần gắn vào và bắt bít vào thì các bạn có thể sử dụng máy. Và thì mình đã vừa hướng dẫn cho các bạn về cách thay chổi than của máy khoan 13 ly Hitachi, máy khoan DV13 VSS. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.